Tối nay tôi phải dùng chính EQ quyền nghị của mình để cứu một con mèo khỏi hai con chó trong nhà. Nghe hơi buồn cười nhưng sau đó tôi lại nhìn thấy chính mình trong câu chuyện đó. Là vì tôi cũng có lòng hơn thua và ganh ghét với người khác. Người ta thường nói, ghét nhau như chó với mèo. Tôi từng nghĩ đó chỉ là một câu thành ngữ, cho đến khi tôi nhận ra. Có những lúc chính tôi cũng đang y ghét nhau như chó với mèo y với người khác. Không bằng lời nói, không bằng tiếng gầm, mà bằng những thứ tinh vi hơn rất nhiều. Nếu bạn từng nghĩ mình không ghét ai, bạn hãy đi cùng tôi đến cuối video này. Biết đâu chúng ta sẽ nhìn thấy một góc nhìn khác của chính mình. Và xem chúng ta có thể nhận ra điều gì trong cuộc sống hay không, xem ta có tâm tranh đấu và tâm tật đố trong câu chuyện này không. Đây không phải lần đầu tiên hai con chó nhà tôi và con mèo đó vốn chẳng thân thiết gì. Ngày nào cũng vậy, chỉ cần gặp nhau, nhìn thấy nhau là gây gổ. Chúng luôn gầm gừ, không bên nào chịu bên nào. Tối hôm đó trời mưa, mèo không có chỗ ngủ. Nó chạy vòng quanh tìm chỗ trốn, nhưng đi tới đâu cũng bị hai con chó đuổi. Tôi nhìn một lúc rồi mở cửa phòng, dọn một khoảng nhỏ ngay trước cửa để con mèo nằm ở đó. Không phải vì tôi thương con mèo hơn, mà vì lúc đó nó là bên yếu thế hơn. Bạn có nghĩ con mèo thật sự yếu hơn con chó không? Ngồi nhìn con mèo nằm trước cửa phòng, tôi bỗng nghĩ đến một câu hỏi, mình có thật sự không ghét ai không? Câu trả lời đầu tiên xuất hiện rất nhanh, tôi nghĩ là không. Tôi không thích cãi nhau, không thích công kích ai, không thích gây chuyện. Nhưng rồi một câu hỏi khác hiện lên. Nếu không ghét thì tại sao có những người mình luôn muốn tránh họ? Tại sao có những cuộc gặp mình luôn muốn kết thúc thật nhanh? Tại sao có những tin nhắn mình không muốn trả lời? Tại sao có những người chỉ cần xuất hiện là tâm của mình đã đóng cánh cửa lại? Tôi không lớn tiếng với họ, không đánh họ, không làm tổn thương họ. Nhưng trong lòng tôi không muốn họ bước vào thế giới của mình. Vậy đó có thật sự là không ghét họ không, hay chỉ là một dạng ghét được bọc trong lớp vỏ lịch sự của mình? Đôi khi tránh né một điều gì đó trông rất bình thường. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, nó vẫn là một dạng từ chối, một dạng khoảng cách, một dạng không muốn gần. Và có lẽ đó là điều tôi phải nhìn lại chính mình, bạn có nghĩ vậy không? Tôi quan sát hai con chó, không ai dạy chúng phải ghét con mèo nhưng chúng vẫn làm vậy. Như thể có một chương trình nào đó được cài sẵn bên trong. Và rồi tôi nghĩ đến con người, có khi nào mình cũng vậy không? Có khi nào mình vừa gặp ai đó đã không thích họ không? Có khi nào mình vừa nghe ai đó nói vài câu đã muốn tránh xa không? Có khi nào mình nhìn thấy thành công của người khác rồi thấy khó chịu không? Có khi nào mình gặp người giỏi hơn rồi sinh ra áp lực? Có khi nào mình gặp người kém hơn rồi sinh ra xem thường họ không? Những phản ứng trong tâm trí tôi đến rất nhanh. Nhanh tới mức mình tưởng đó là mình. Bút thật ra nó chỉ là phản ứng, nó chưa chắc là con người thật của mình. Tôi chưa kịp hướng nội để trả lời những câu hỏi đó. Nhưng tôi dần nhận ra, điều đáng sợ không phải là xuất hiện một ý nghĩ không tốt. Điều đáng sợ là mình không biết nó đang xuất hiện, không nhìn thấy, không nhận ra, rồi để nó dẫn mình đi. Tu sửa bản thân với tôi không phải là biến mình thành người hoàn hảo ngay, mà là nhìn thấy những phản ứng đó sớm hơn một chút, trước khi chúng biến thành lời nói, trước khi chúng biến thành hành động, trước khi chúng làm tổn thương ai đó. Điều này cần thực hành mỗi ngày, mỗi giờ, bạn có nghĩ vậy không? Tối hôm đó, tôi giúp con mèo. Nhưng rồi tôi lại tự hỏi, nếu mình giúp con mèo, có phải mình đang chống lại hai con chó không? Tôi ngồi nghĩ khá lâu và tôi nhận ra không. Tôi không hề ghét hai con chó, tôi vẫn thương chúng, vẫn cho chúng ăn, vẫn vuốt ve chúng mỗi ngày. Tôi chỉ đang đáp lại một hoàn cảnh cụ thể, ngay lúc đó, con mèo cần được bảo vệ hơn, chỉ vậy thôi. Trong cuộc sống, nhiều lúc chúng ta nhầm lẫn giữa sự công bằng và việc đứng về một phe. Có người đau khổ hơn
mình giúp họ, rồi người khác nghĩ mình thiên vị. Có người yếu thế hơn, mình chìa tay ra, rồi người khác nghĩ mình chống lại bên còn lại. Nhưng có lẽ một trái tim thiện lương thì không cần chọn phe, nó chỉ nhìn xem ai đang cần hơn trong khoảnh khắc đó. Tôi hướng nội nhìn lại chính mình. Hai con chó có lý của chúng bảo vệ lãnh thổ, bảo vệ không gian quen thuộc. Con mèo cũng có lý của nó chỉ muốn tìm một nơi khô ráo để ngủ. Nếu đứng từ phía chó đúng. Nếu đứng từ phía mèo, mèo cũng đúng, vậy ai sai? Có lẽ không ai sai hoàn toàn. Và chính suy nghĩ đó làm tôi nhớ tới rất nhiều mối quan hệ ngoài xã hội. Nhiều cuộc tranh cãi, nhiều xung đột, nhiều bất đồng. Thực ra, không phải lúc nào cũng có một người hoàn toàn đúng và một người hoàn toàn sai. Đôi khi chỉ là hai góc nhìn khác nhau, hai nỗi đau khác nhau, hai hoàn cảnh khác nhau mà thôi, có phải vậy không? Và rồi một câu hỏi xuất hiện, nếu tối đó tôi không có mặt thì sao? Mèo vẫn sợ, chó vẫn đuổi, mọi thứ vẫn diễn ra theo quán tính của nó. Bất chợt tôi nhận ra, trong rất nhiều hoàn cảnh của cuộc đời, thứ thiếu không phải là người đúng, cũng không phải là người mạnh, mà là một chỗ đứng đủ bình tĩnh để không bị kéo về bất cứ phía nào. Một nơi mà cả hai phía đều không cảm thấy bị phán xét, một nơi mà xung đột có thể được dừng lại cho dù chỉ là khoảng thời gian ngắn. Ngoài xã hội cũng vậy, gia đình, bạn bè, đồng nghiệp, mạng xã hội. Mỗi ngày đều có những cuộc rượt đuổi vô hình, những cuộc tranh cãi, những sự phán xét, những phe nhóm. Những người đứng về phía này, những người đứng về phía kia và rất nhiều người chỉ muốn thắng. Nhưng có lẽ điều xã hội thiếu không phải thêm một người thắng mà là thêm một người chịu đứng ở giữa. Để lắng nghe, để hiểu, để không đổ thêm dầu vào lửa. Giữa các đồng tu trong tu luyện chúng ta cũng vậy, phải dĩ pháp vi sư mà thực hiện. Có phải vậy không? Có lúc chúng ta bị đuổi, có lúc chúng ta đi đuổi người khác. Có lúc chúng ta là người cần được bảo vệ, có lúc chúng ta lại là người cần học cách bao dung hơn, thiện lương hơn. Bởi vậy, mỗi khi gặp một người khiến mình khó chịu, tôi cố nhắc mình một điều. Có thể họ đang mang một câu chuyện mà mình chưa biết, giống như tôi chưa bao giờ thật sự hiểu hết câu chuyện của hai con chó và con mèo trong nhà. Sáng hôm sau tôi mở cửa, con mèo vẫn còn nằm đó, hai con chó vẫn ở trong sân. Mọi thứ dường như chẳng thay đổi, nhưng trong lòng tôi lại rất yên. Không phải vì tôi giải quyết được chuyện chó mèo mà vì tôi nhìn thấy thêm một góc của chính mình, một góc trước đây tôi thường bỏ qua. Tôi hiểu rằng có những điều trong đời không cần phân xử ai đúng ai sai. Chỉ cần giữ được sự tử tế và thiện lương với cả hai phía đã là rất đáng quý rồi, bạn có nghĩ vậy không? Tôi nhìn hai con chó rồi nhìn sang con mèo một lúc lâu. Tôi không thấy điều kỳ diệu nào xảy ra. Hai con chó không bỗng nhiên yêu quý con mèo cũng không chạy ra làm bạn với chó, mọi thứ vẫn như cũ. Nhưng có một điều khác đi, tôi nhìn chúng bằng một ánh mắt khác, ít phán xét hơn, ít phân chia hơn và có lẽ tôi cũng nhìn chính mình như vậy. Đôi khi điều khó nhất không phải là yêu thương người mình thích, mà là không vội đứng về một phía khi trái tim mình muốn làm điều đó. Và cũng có những lúc trưởng thành không phải là chọn đúng phe, mà là giữ được lòng mình khi đứng giữa hai phe. Nếu bạn xem đến đây, tôi muốn hỏi bạn một câu. Trong cuộc sống hiện tại có ai mà bạn không ghét, nhưng vẫn đang âm thầm né tránh không? Nếu có, bạn vui lòng để lại bình luận dưới video này. Biết đâu câu chuyện của bạn cũng đang là câu chuyện của rất nhiều người khác. Cảm ơn bạn đã xem video. Hẹn gặp lại bạn trong các video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.